อ
được cùng nỗ lực để thảo luận cấp phép rồi công tác thị trường thực sự đã phải chất lượng đáp ứng nhu cầu sử dụng sang trọng của quý khách hàng, của gia đình, nhà hàng, địa điểm ăn uống, trung tâm hoạt động cơ sở sản xuất cá của doanh nghiệp đều được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm để sản xuất đáp ứng nhu cầu của quý khách hàng dân cư. Quý khách hàng hoàn toàn có thể yên tâm và sử dụng sản